Người ở dưới quê như tụi mình rất chuộng mấy món như mắm, khô, dưa mắm. Ăn mặn mặn với bát cơm, sáng ra bắt cái nồi cơm, lấy mấy miếng dưa mắm trộn thêm tỏi với ớt. Bới chén cơm nóng hổi, gắp từng miếng dưa mắm giòn phú đưa vô miệng. Mùi thơm đặc trưng của dưa mắm kết hợp với mùi thơm của tỏi, cay nồng của ớt, trong cái mặn có cái ngọt. Một cái ngon thực sự khó diễn tả, không thể nào cưỡng lại được. Sáng đi lanh quanh ra ngoài vườn, thấy mấy dây dưa đắng trái đã lớn. Mình hái mớ trái dưa đắng vô nhà làm dưa mắm để dành ăn. Trái dưa đắng chỉ cỡ nắm tay của mình, như vậy là làm dưa mắm vừa lắm. Non quá thì cơm nó mỏng, mà già quá thịt nó không giòn, ủ ra dưa mắm không có ngon. Dưa đắng này còn được gọi là dưa gan hay dưa bở cũng là nó. Mấy dây dưa đắng này trồng theo các phản trống trong sân vườn, xen kẽ ở những ngôi sầu riêng mới trồng để che đất không cho đất mọc cỏ. Dùng trái dưa đắng làm dưa mắm đặc biệt ngon và giòn hơn các loại dưa khác. Dưa đắng này trồng cũng nhanh có trái, trồng khoảng 2-3 tháng là có trái. Mình lựa mấy trái dưa đủ lớn xíu, cỡ nắm tay là vừa lắm. Mấy trái dưa đắng còn non, mình hái làm gỏi với khô cá lóc hay khô cá sặc ăn ngon hết sảy. Dưa non thì làm dưa mắm không ngon, còn dưa già thì mình để nó chín hái vô ăn, chứ dưa già làm dưa mắm không có giòn. Mình hái đầy một thúng này để ủ dưa mắm, ăn hết thì ủ tiếp. Dưa đắng mình hái vô rửa cho thật sạch vỏ ngoài. Làm dưa mắm thì mình không có gọt vỏ vỏ. Chẻ trái dưa đắng ra làm hai để tí nào bỏ hột. Trái nào lớn quá thì mình chẻ làm 3, làm 4 để ủ cho mau thấm. Ruột dưa đắng này đắng lắm, đắng đúng như cái tên luôn á. Lâu lâu cũng có mấy dây dưa đắng có trái ngọt như dưa leo, nhưng đa số nó có ruột rất là đắng. Mình lấy cái muỗng nạo hết ruột dưa đắng bỏ đi. Mình nạo hết ruột dưa đắng bỏ luôn nha. Nạo xong mình sẽ ủ dưa với muối. Mình dùng muối hột để ủ. Mình gãi muối vô miếng dưa rồi chất nó vô cái thau. Mình gãi muối hết mớ dưa này luôn. Vô muối xong mình chất vô cái lu rồi ủ khoảng 1 tuần. Sau đó mình sẽ làm bước tiếp theo. Quét cái sân xong mình sẽ thăm cái lu dưa muối hôm qua thử coi nó như thế nào. Chắc muối cũng tan hết rồi. Mình lấy cái tô nước dằn xuống để mấy miếng dưa được ngâm trong nước muối, như vậy nó sẽ không bị hư. Ủ khoảng 1 tuần 10 ngày mình sẽ lấy ra làm tiếp. Dỡ cái nắp lu lấy hết dưa muối ra ngoài. Ngâm muối 1 tuần rồi nên miếng dưa đắng cũng héo. Rửa dưa nhiều lần với nước cho bớt muối. Lấy miếng vải mùng đùm mấy miếng dưa đắng đem ra cái cối, dằn cho hết nước. Mình dằn đây khoảng 2 đến 3 tiếng.
Trong thời gian đợi dưa gáo nước, mình đi nấu nước ngâm dưa. Mình dùng mắm cá linh để nấu, cho khoảng 2 đến 3 muỗng mắm cá linh vô nồi nấu. Làm dưa mắm thì phải có cốt mắm mới ủ ra được dưa mắm có mùi thơm ngon đậm đà. Mắm tan hết mình lượt lấy nước, phần xác mắm thì mình bỏ. Dùng đường thốt nốt để tạo màu cho dưa mắm và làm giảm vị mặn của dưa mắm. Vì từng rồi mình chỉ ủ dưa với muối thôi. Dưa dằn nãy giờ cũng gáo nước, mình lấy bọc dưa đem vô chất vô cái hũ để xíu ngâm. Nồi nước đường đã sệt lại, bắt đầu ngả màu vàng cánh gián. Thêm mấy muỗng nước cốt mắm vô, quậy cho đường tan ra lại. Rồi mình chế hết nước đường này vô cái thau cốt mắm, để nguội rồi đổ vô mấy cái hũ dưa đắng ngâm. Tới đây là cũng gần xong công đoạn làm dưa mắm của mình rồi đó. Quậy cho đều thau cốt mắm, rồi mình múc nước này đổ vô cái keo dưa để ngâm. Mình đổ nước cốt mắm sao cho ngập hết miếng dưa. Như vậy miếng dưa của mình thấm đều, lên màu đẹp và thơm ngon. Đậy kín nắp lại rồi để ở góc tủ. Mình ủ thêm một tuần lễ 10 ngày nữa là ăn được rồi đó. Một tuần đã trôi qua, dưa mắm mình ngâm hôm trước giờ đã thấm lắm rồi đây. Bưng hũ dưa mắm mới làm ra. Mở nhẹ nắp ra là mùi thơm của dưa mắm xộc lên mũi, một mùi thơm vô cùng đặc trưng. Miếng dưa mắm có màu vàng ươm rất là đẹp. Gắp mấy miếng dưa mắm ra sắc mỏng lại. Miếng dưa mắm vàng từ ngoài vô trong luôn. Thịt dưa cứng, cây sắc nghe tiếng giòn phú rất là ngon. Mình sắc mỏng mỏng bỏ vô cái tô. Đường thốt nốt mình cũng sắc nhuyễn rồi cho vô cái tô dưa mắm luôn. Dưa mắm mà trộn với đường thốt nốt đặc biệt ngon. Tỏi với ớt mình cũng băm nhuyễn rồi cho vô cái tô dưa mắm luôn, trộn đều lên cho thấm. Tỏi sống rồi ớt một băm nhuyễn, băm chè ớt rồi thêm với tỏi phi. Dưa mắm mà trộn thêm tỏi phi nữa thì ngon lại càng thêm ngon đó. Nhà mình thích ăn cái kiểu này lắm. Để tô dưa mắm đây cho thấm xíu là ăn được rồi. Để mà bỏ thơm vô thơm ngon lắm. Mình sắc thêm mấy trái cà, khóm, đậu đũa để xào với dưa mắm. Dưa mắm xào ăn cũng rất là thơm ngon và lạ miệng đó nghe. Mình xào thịt cho chín rồi cho khóm với đậu vào xào. Thêm gia vị đường với bột ngọt. Sau đó mình sẽ cho cà chua và dưa mắm vào xào. Mình xào đến khi chín thì mình sẽ cho thêm một ít nước mắm cá cơm. Mình tự ủ và nấu theo cách truyền thống vô. Cái chảo đồ xào của mình mùi thơm rất là đặc trưng luôn đó. Thịt luộc chín mình gắp ra sắc thành lát mỏng rồi trộn với dưa mắm ăn. Dưa mắm trộn với thịt luộc ăn ngon và béo lắm. Tất cả đã xong rồi, mình dọn ra để cả nhà thưởng thức thôi nào. Gắp từng miếng dưa mắm đưa vô miệng. Mùi thơm đặc trưng của dưa mắm kết hợp với mùi thơm của tỏi. Từng miếng dưa giòn phú, ăn vào miệng có vị mặn mặn ngọt ngọt cùng vị cay cay của ớt. Một cái ngon thật sự khó diễn tả và không thể nào cưỡng lại được. Cuộc sống ở dưới quê chỉ đơn giản bình dị như thế thôi, không cần cầu kỳ cao lương mỹ vị, mà vẫn gây thương nhớ cho biết bao nhiêu người con ở miền Tây và những người con xa xứ nhớ lắm hương vị quê hương. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Xin chào tạm biệt.